Gửi chàng trai tớ đã từng yêu. Tớ vẫn nhớ như in ngày tớ lấy hết can đảm để tỏ tình với cậu. Cậu đã cười phá lên và hét vào mặt tớ: mơ đi. Sau đó cậu còn kể chuyện đó với mọi người, rằng con béo ú đó mà cũng đòi thích tao kìa, để mọi người cười cợt tớ. Tớ đã vô cùng đau khổ và suy sụp, đã rơi không biết bao nhiêu là nước mắt, đã trách bản thân rất nhiều. Bây giờ khi đã trưởng thành, tớ nhận ra rằng mình không có lỗi gì cả, còn cậu thì là một thằng lỗ và cư xử như vậy. Hello, xin chào các bạn, lại là Xíu Mờ Sợ Miếu đây. Vừa rồi chính là một đoạn parody ngắn của một bộ phim rất là nổi tiếng trong năm 2020 vừa rồi. Đó chính là To All The Boys I Loved Before. Nếu như các bạn chưa xem phim này thì hãy xem thử nhé, khá là hay đó. Và diễn viên đóng vai chính trong bộ phim này đó chính là bạn Lana Condor. Và mình có vô tình nhìn thấy là bạn ấy có làm một video về chủ đề body dysmorphia, hay còn gọi là ám ảnh ngoại hình. Nếu như các bạn chưa biết body dysmorphia là gì thì hãy xem thử video này của mình nhé. Thật sự thì mình thấy là những cái vấn đề như là rối loạn ăn uống, hay là mặc cảm ngoại hình, rồi ám ảnh ngoại hình nữa, là những cái vấn đề mà thông thường thì ít người nổi tiếng nào nói đến. Cho nên là khi mà mình thấy bạn Lana Condor này nhắc đến cái vấn đề về body dysmorphia thì mình đã cảm thấy đây là một cái chủ đề khá là thú vị. Và mình cũng rất hy vọng là trong tương lai có thể là sẽ có những người nổi tiếng ở Việt Nam nữa cũng sẽ lên tiếng về những cái vấn đề như vậy. Nhưng đó chắc cũng sẽ là một cái tương lai xa lắm. Tại vì tư tưởng Á Đông của chúng ta vẫn nghĩ rằng có vấn đề về tâm lý thì là yếu đuối mà. Trong lúc chúng ta chờ đợi đến ngày đó, thì trong video clip ngày hôm nay mình sẽ làm một video reaction về những điều Lana Condor sẽ nói về chứng body dysmorphia. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Mình thích cái kiểu chị gác chân lên ghế như vậy, rất là kiểu người châu Á luôn á. Chắc mình cũng ghét quá. When I did ballet for like all my life, I would just see myself in mirrors constantly. So I think that was my most unhealthy. And I think honestly when I stopped like doing ballet and doing classes, I felt like that was the beginning of where I could start working on the body dysmorphia. It's just when you see yourself in mirrors constantly and you're like wearing nothing, you can really just like nitpick yourself to death, which is so unhealthy. Điều này rất là chính xác luôn các bạn. Kiểu như khi mà chúng ta nhìn vào gương quá nhiều á, và trong trạng thái không có mặc nhiều quần áo, thì chúng ta sẽ rất là dễ để ý những cái đặc điểm mà mình không có thích trên cơ thể mình. Và khi chúng ta tập trung vào những cái nhược điểm đó thì chúng ta sẽ cảm thấy ghét bản thân hơn. Ví dụ như cái lúc mà mình cuồng ăn kiêng á, thì mỗi sáng là mình lại ra đứng trước gương và chụp một tấm hình, chụp thẳng rồi xong lại chụp nghiêng để xem mỡ bụng có giảm đi so với ngày hôm trước không. Rồi mình sẽ so sánh tới lui xem hai tấm hình. Nếu như một cái tấm hình của ngày hôm nay mà mỡ bụng so với ngày hôm trước mà nó không có giảm đi là mình sẽ cảm thấy rất là tệ luôn á. Cho nên là nếu như các bạn đang phải vượt qua chứng rối loạn ăn uống hoặc là chứng ám ảnh ngoại hình thì mình khuyên là điều đầu tiên các bạn nên làm đó là bước soi gương lại. But I think when I stopped dancing was the beginning of like, okay, I definitely need to heal, because the way that I thought about myself when I was dancing was not healthy. I'm not in a place where I can say like, oh yeah, it's over, you know? I think it's an everyday, like healing every day and reminding, like being so gentle with yourself. I think you have to work on it at least I have to work on it every single day. Điều này cũng rất là chính xác. Thật ra đối với những người mà đã ăn kiêng trong một khoảng thời gian dài và hoặc là có quá khứ bị body shaming và đã tự ti về bản thân rất là lâu rồi, giống như trường hợp của mình chẳng hạn, và giống như trường hợp của rất là nhiều bạn khác mà mình đã biết, thì cái việc mà trở nên tốt hơn, trở nên yêu bản thân hơn thì nó không phải là quá trình ngày một ngày hai mà các bạn có thể hoàn tất được. Đó sẽ là một cái quá trình lâu dài, và thật sự là các bạn sẽ phải làm việc với bản thân hàng ngày, mỗi ngày luôn, để chúng ta có thể trở nên tốt hơn, trở nên yêu bản thân nhiều hơn và không có trách móc bản thân quá nhiều nữa. I do think working out in a healthy way has helped a lot because it makes me feel good, makes me feel stronger. But I used to work out constantly. So now I'm trying to do things that I just genuinely love and not in like an over, like a burnout way. Anthony and I, my boyfriend, we're gonna start doing like dance, like Zumbas
it feels joyful to me. So I think that that's the main thing that's been helping. It's like doing classes that are like fun. Or my trainer is great, for example. He makes my training fun and doesn't push me to a place of burnout, which I think is important because once you're at burnout, then it's all over. Điều này cũng rất là đúng. Kiểu như trong cái khoảng thời gian mà mình bị cuồng ăn kiêng và bị ám ảnh về ngoại hình của mình á, thì mình đã tập thể dục mỗi ngày và tập khoảng 2 tiếng một ngày, và nói chung là mình tập tất cả mọi thể loại. Mình tập cả những thứ mình thích và tập cả những thứ mình rất là ghét nữa, ví dụ như là đẩy tạ, rồi xong những bài tập kiểu hít đồ á, thì mình tập những cái bài tập đó là mục đích là để cho nó giảm cân càng nhanh càng tốt. Chứ mình thật sự không có tận hưởng một cái giây phút nào khi mà mình tập những cái bài tập như vậy. Và cứ sau mỗi ngày tập luyện như vậy thì mình về nhà mình rất là mệt, mình cảm thấy stress cực kỳ luôn. Và sau này thì trong cái quá trình chữa lành của mình á, thì mình đã chỉ có tập những thứ mình thích thôi, chứ mình không có ép bản thân làm những thứ mình không thích nữa. Và mình nghĩ là nhờ đó tâm trạng của mình cũng đã tốt hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì cái việc mà chọn một cái người PT, tức là một người personal trainer mà biết được cái giới hạn của bạn là rất là quan trọng. Cái câu chuyện này thì không phải là của mình, nhưng mà mình cũng xin phép được kể ra ở đây. Tức là có một bạn đã inbox mình và tâm sự là bạn ấy đã mất cân được nhiều tháng rồi, và bạn ấy thì hiện đang tập với một PT. Và cũng nhờ người PT đó mà bạn ấy có thể giảm cân đến cái mức cân hiện tại của bạn đó. Tuy nhiên thì bây giờ thì bạn ấy đã bị mất cân, và mình khuyên bạn ấy là không có nên tập luyện nữa, để đợi bao giờ có cân lại thì mình hẳn tập luyện sau. Tuy nhiên thì khi mà bạn đó đi nói với lại người PT đó, và bạn ấy cũng chia sẻ là bạn ấy bị mất cân nguyệt luôn, nhưng mà anh đó thì không có chịu hiểu cho bạn này, và lại nói với bạn đó là chắc là em lười thôi đúng không, em không muốn tập nữa nên em nói vậy chứ gì. Và thật sự thì cái điều đó nó đã ảnh hưởng rất là lớn đến tâm lý của bạn đó, và khiến cho bạn đó không có muốn thực hiện all in, là thực hiện cái quá trình chữa lành để mà có cân nguyệt trở lại nữa. Vì vậy cho nên nếu như trong tương lai các bạn có ý định đi tập với một PT thì hy vọng là các bạn sẽ có thể lựa chọn được một người tốt và là một người biết tôn trọng những cái giới hạn của bạn. It's been like I've actively had to make sure that I'm taking care of myself every day, because there are days definitely that I'm like I'll just lay in bed and won't do anything, and then I realize like, oh, I need to do something like meditate or read or whatnot. And then physically, I was just talking about this, that right when the pandemic hit, we all just stopped working, and I know for so many of us, we were just work constantly, and so you didn't, at least for me, I didn't have time to really sit and like with myself. And as soon as the pandemic hit, like I just stopped working, and then I feel like I just was like, well, the world is over, and so I just truly was like, I'll be a couch potato forever. And then it was only till like recently where I started like, no, the world will keep going. And so now I'm like working out and doing all this stuff, but it's definitely not, I'm like not gonna sit here and say, oh yeah, it's been like awesome. My self-care has been great, because I don't know if it truly has up until like, you know, the past like maybe 3 months where I'm like, okay, the world isn't gonna end. Now I feel like there's hope, but who knows. Ok, về đoạn này thì mình cũng nghĩ là nếu như mà các bạn thỉnh thoảng có quên mất việc phải chăm sóc bản thân thì cũng đừng có cảm thấy quá tội lỗi về điều đó. Tức là đôi khi trong cuộc đời của chúng ta sẽ có những cái khoảng thời gian như vậy, kiểu chúng ta sẽ cảm thấy rất là tệ hại, kiểu cuộc đời mình nó cứ trôi lừng lững, mọi thứ trôi qua một cách kiểu không để lại một cái dấu ấn gì trong cuộc đời của mình, và mình cảm thấy rất là chán và mình không có muốn chăm sóc bản thân gì cả, thì cũng ổn thôi. Thật ra thì những cái khoảng thời gian như vậy sẽ là cần thiết để các bạn có thể ngừng lại và suy ngẫm xem mình có đang đi đúng hướng hay không, những điều mình đang làm có khiến cho mình hạnh phúc hay không, và liệu mình muốn làm gì tiếp theo đối với cuộc sống của mình. For myself, it's like sometimes when you're feeling very low, you just kind of binge, and that's how it is in the moment. Like, I know I've talked about it publicly, but it's like something I think that's feels so private to me. This year has given us the space, at least myself, I'll only speak for myself, has given me the space to see what really truly matters. Like, at the end of the day, I'm so like, I love my dog, you know, and I know now the times that I've abandoned myself, and I don't want to ever feel like that again. I don't feel the need to be like, I have to say yes to every single thing, because mentally that's not healthy. My ultimate self-care for me is being with my pup. Well, she's not a puppy anymore, but I'll call her a puppy forever. Yeah, một ý kiến hay. Khi mà các bạn cảm thấy tệ hại thì một cách để giúp cho cái tâm trạng của mình trở nên tốt hơn đó chính là dành thời gian với thú cưng của các bạn.
Thì đây cũng là một cách mà mình thường xuyên làm dạo gần đây. Thì những lúc mà mình cảm thấy buồn hay mệt mỏi, mình sẽ ra ôm mèo của mình. Đây là một cách rất là hay, tại vì khi mà ôm ấp, ôm người thân hay là ôm thú cưng á, thì cơ thể của chúng ta sẽ giải phóng oxytocin, là một cái hormone giúp cho bạn cảm thấy hạnh phúc hơn. Cho nên là hãy nuôi thú cưng. Yes. People are speaking their truth during the pandemic. I honestly couldn't tell you why I decided to like be more outspoken. I mean, I would like to, like my little cousins are dealing with the same things. I want them to know that they're not alone. Like if you're 12 right now, growing up, like as a kid, you look up to like, I don't TikTok, but I will maybe TikTok, but like all these people look so perfect. I'm 23 and I'm influenced by it. And I'm like, oh my God, like all these models and everyone looks so great. What do I do? But we have to do a better job at being kind to ourselves for sure. Lúc trước thì nếu như mà ai theo dõi kênh của mình từ cái hồi mà mình mới đăng clip thì cũng biết là mình có một kênh TikTok nữa. Tuy nhiên thì sau một quãng thời gian mình sử dụng nó và có thể nói là không thành công lắm, thì sau đó mình không dùng nữa. Tại vì mình cảm thấy trên đó toàn những người xinh đẹp, và một củ khoai tây như mình thì sẽ không thể nào thành công trên TikTok được. Tuy nhiên thì dạo gần đây mình đã nghĩ khác rồi. Và mình quyết định cho bản thân một cơ hội và mình đã sử dụng TikTok trở lại. Cho nên các bạn hãy follow mình nha. I think if someone were to come to me asking for advice about body dysmorphia and just any sort of mental health, I would just say you have to treat yourself like your best friend, and you have to talk to yourself like you're your best friend. You would never tell your best friend like the things that you say to yourself in your darkest times. You would never in a million years. And I think that we have to talk to ourselves kindly and gently and treat ourselves like our best friends, because this is like all we have. Like this mind and this body is like the one we get. Thật ra thì nhiều người trong chúng ta đang đối xử với chính bản thân mình như thể chúng ta là kẻ thù của chính bản thân mình vậy. Chúng ta nói những cái lời rất là tiêu cực đối với bản thân luôn, kiểu chỉ muốn dìm cho nó chết đi thôi á. Kiểu phải làm cho mình cảm thấy thật là tệ mới được. Cho nên là nếu như các bạn đã cảm thấy quá chán nản với việc cảm thấy tệ hại về bản thân và muốn cảm thấy tốt hơn, thì việc rất cần thiết phải làm đó chính là đối xử với bản thân mình như là cách chúng ta đối xử với một người bạn thân. Tức là khi mà chúng ta đang định nói điều gì đó tồi tệ với chính bản thân mình, thì hãy suy nghĩ xem bạn liệu có nói điều đó với người bạn thân nhất của bạn không. Và sau đó hãy cố gắng thay đổi những cái lời nói tiêu cực đó thành những lời nói tích cực, để chúng ta có thể tự động viên chúng ta trở nên tốt hơn. Bởi vì có một điều chắc chắn, đó chính là gia đình rồi cũng sẽ rời xa chúng ta, bạn bè rồi cũng sẽ rời xa chúng ta, và điều duy nhất còn lại với chúng ta mãi đó chính là cơ thể và tâm trí này. Vì vậy chúng ta hãy cố gắng đối xử với nó một cách tốt nhất có thể nha. Hết rồi. Mình cảm thấy những chia sẻ của Lana khá là thú vị và hữu ích, và mình hy vọng rằng các bạn cũng đã hiểu được thêm một cái góc nhìn của một cái người nổi tiếng đã mắc chứng body dysmorphia và cách họ đã vượt qua như thế nào, để chính các bạn, những con người có thể không phải là ngôi sao điện ảnh thế giới nhưng vẫn vô cùng tuyệt vời, sẽ có thể vượt qua chứng body dysmorphia hay chứng rối loạn ăn uống hay tất cả những chứng bệnh tâm lý trên đời này để có thể yêu thương bản thân nhiều hơn nhé. Ok, video clip của mình đã là hết rồi. Mình rất hy vọng rằng những điều mình vừa chia sẻ đã có thể giúp ích được cho các bạn. Nếu như các bạn đã thích video thì nhớ bấm like, share cũng như là subscribe cho channel của Diễn Một Miếu nha. Ngoài ra thì đừng quên follow mình trên Instagram, TikTok và kết nối với mình ở trên Facebook. Ok, video của mình đã là hết rồi. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại.